Thế giới sẽ trông như thế nào nếu thời gian trôi nhanh? Chúng ta sẽ thấy gì nếu như thời gian trôi chậm lại? Bây giờ chúng ta có thể làm thế này và quan sát cuộc sống quen thuộc theo các cách mới đáng kinh ngạc. Nhìn thấy các thế giới thời gian khác biệt, như vậy là một trải nghiệm kỳ diệu. Nhưng con người chúng ta không cần ma thuật để điều khiển thời gian như vậy. Công nghệ hiện đại, máy quay tốc độ cao và các chụp ảnh tua nhanh thời gian phức tạp, kết hợp với các siêu máy tính mạnh mẽ, tất cả bộc lộ mọi khía cạnh của thế giới, của vũ trụ một cách khó tin. Chúng ta sắp tiến vào một thế giới kỳ lạ, một nơi vượt trên thưởng thức, nơi mà chúng ta có thể thấy các sự việc bình thường bị che giấu. Một vài sự việc là do chúng ta quá chậm, dường như không bao giờ thay đổi. Và vài sự việc thì quá nhanh, chúng kết thúc trong nháy mắt. Qua thời gian, con người bị ám ảnh bởi việc đo lường thời gian. Hướng của mặt trời hay mặt trăng ngang qua bầu trời là đồng hồ tự nhiên, và mặt trời đem đến cho nhân loại những chiếc đồng hồ đầu tiên. Tổ tiên chúng ta đã nhận thấy rằng mặt trời có thể đi theo một đường, có thể đoán trước ngang qua bầu trời. Vì thế chúng ta có thể theo dấu thời gian bằng vị trí từ bóng mà mặt trời tạo ra, rất chính xác, miễn là mặt trời chiếu sáng. Các thiết bị máy móc có thể theo dấu thời gian chính xác hơn và không phụ thuộc vào mặt trời hay mặt trăng, rất quan trọng trong việc mở rộng kiến thức của chúng ta về thế giới. Các công cụ này còn cho chúng ta nhận thức về thời gian trôi đều như một cái máy, có tính chính xác cố định của riêng nó. Chúng ta tin tưởng vào nhịp thời gian đều đặn đến nỗi sắp xếp cuộc sống hiện đại bằng tiếng tích tắc của đồng hồ. Thời gian là một khái niệm khó nắm bắt và chắc chắn không còn tồn tại theo cách chúng ta nghĩ. Cuối cùng, Albert Einstein đã cho thấy từ hàng trăm năm trước, thời gian chỉ là tương đối, một trải nghiệm mà những ai hâm mộ bóng đá đều hiểu. Nhận thức về thời gian của họ thay đổi dựa vào hiệp đấu. Sự phấn chấn của việc ghi bàn sớm biến mất dần. Việc bảo vệ tỷ số thắng 1-0 là rất mong manh và khiến thời gian trôi rất chậm đối với một nửa sân vận động này. Sự kết thúc của trận đấu và chiến thắng dường như còn cách xa lắm. Đối với người hâm mộ của đội bị dẫn trước, sự kết thúc của trận đấu đang đến quá nhanh. Thời gian dường như đang tăng tốc. Chắc chắn không còn nhiều thời gian để gỡ hòa, và rồi thời gian lại trôi chậm lại.
Trải nghiệm của khoảnh khắc thăng hoa dường như kéo dài mãi mãi. Nhưng dù trải nghiệm về thời gian đa dạng thế nào, chúng ta vẫn có một thiết bị bấm giờ chính xác đang tích tắc trong đầu. Các nhà khoa học gọi đó là hiệu ứng canh khoảng thời gian. Nó sắp xếp mọi thứ từ lời nói đến việc đi đứng, và là một trong các chức năng hiểu tối thiểu nhất của não bộ. Gõ một nhịp một cách vô thức, có lẽ là do chán nản, và bạn sẽ bắt đầu nhịp giống với nhịp gõ của những người khác, khoảng một nhịp mỗi nửa giây, cho thấy chúng ta có mấy nhịp riêng đâu đó trong não. Tuy nhiên, không có một phần nào của não tích tắc để đo lường thời gian. Cả bộ não bị cuốn theo các nhịp điệu khác nhau như một dàn nhạc. Tất cả được giám sát bởi một phần não bộ đặc biệt, hoạt động như người chỉ huy, tạo ra nhịp điệu cơ bản mang lại hiệu ứng canh thời gian. Nhưng điều cơ bản đó có thể được thay đổi. Não người rất giỏi trong việc nhận ra thay đổi nhỏ nhất trong nhịp điệu, và rất giỏi trong việc đồng bộ hóa với mẫu bên ngoài. Người chơi guitar và vũ công flamenco ứng biến rất nhiều trong màn biểu diễn, nhưng họ vẫn đồng bộ, thậm chí qua các thay đổi nhịp điệu phức tạp. Nhịp bên trong rất quan trọng trong việc nhận thức thời gian. Các giác quan chỉ thể hiện thế giới trong các khoảng thời gian. Nếu không, chúng ta sẽ bị quá tải thông tin, và tốc độ thể hiện dường như được điều khiển bằng nhịp bên trong đó. Sự thể hiện liên tiếp này tạo ra nhận thức của chúng ta về thời gian và một chuỗi sự kiện xảy ra liên tiếp. Nhưng nhịp điệu bên trong thay đổi theo độ tuổi. Mấy nhịp của trẻ con nhanh hơn của người trưởng thành, mặc dù chỉ là vài phần 10 của một giây. Đó có phải là lý do chúng ta thấy thời gian dường như trôi nhanh hơn khi già đi? Vì nhận thức thời gian có thể thay đổi và mấy nhịp bên trong có thể thích ứng. Chúng ta có thể dạy não bộ nới rộng các giới hạn về nhận thức thời gian hàng ngày được không? Các chuyên gia võ thuật làm được điều đó. Não bộ của họ có thể làm chậm thời gian để có thể thấy và phản ứng với các di chuyển cực nhanh, khiến người xem nghiệp dư thấy kinh ngạc. Điều này cũng xảy ra ở các môn thể thao khác, khi ai đó được nói là đang tập trung cao độ, giống như bước ra khỏi dòng chảy thời gian bình thường. Nhưng có một cách khác để thay đổi nhận thức về thời gian. Nó dường như là đối lập hoàn toàn với võ thuật. Chúng ta đo lường dòng chảy thời gian theo tiềm thức, đôi khi liên quan đến bộ đo khoảng thời gian. Vì vậy chúng ta có thể kéo dài thời gian bằng cách không chú ý đến đồng hồ bên trong. Đây là điều tu sĩ Phật giáo làm khi thiền. Bằng cách chỉ chú ý đến khoảnh khắc hiện tại, thời gian dường như trôi chậm lại. Khi Đức Đạt Lai Lạt Ma mô tả trải nghiệm thiền cho một nhóm nghiên cứu thần kinh học, họ nhận thấy thiền lâm thay đổi thời gian giống như khi tập trung cao độ.
Và khi một tu sĩ thức tỉnh sau khi thiền, thời gian dường như đã trôi qua nhiều hơn so với thực tế. Nếu con người có thể trải nghiệm nhận thức về thời gian thay đổi, không có gì ngạc nhiên khi các động vật khác có thể nhận thức thời gian theo các cách rất khác nhau. Ý thức về tốc độ các sự việc diễn ra phụ thuộc một phần vào thông tin thô mà não bộ nhận được. Cho một người xem một chuỗi hình ảnh liên tiếp và chúng nối thành một dòng liên tiếp khi tốc độ hơn 60 hình trên một giây. Với loài ruồi, hình ảnh không nối nhau cho đến khi đạt gần 300 hình trên một giây. Vì vậy, ruồi có thể lấy thông tin từ một sự việc nhiều hơn chúng ta. Điều này đồng nghĩa với việc là chúng thấy sự việc chậm hơn chúng ta rất nhiều. Và ruồi cần phải như vậy, bay nhanh trong các không gian hạn chế, cần phải phản ứng rất nhanh. Điều này mang đến cho loài ruồi các kỹ năng nhào lộn trên không khác thường. Và khó bị chúng ta đánh trúng. Ruồi giỏi hơn chúng ta trong việc nhìn và phản ứng với các sự việc di chuyển nhanh, nhưng sự khéo léo cho phép chúng ta mở rộng nhận thức về thời gian, vượt xa giới hạn sinh vật học. Với công nghệ hiện đại, chúng ta có thể làm chậm và phân tích các sự việc trong thế giới tự nhiên một cách rất nhanh chóng và kết thúc trong tích tắc, và điều này tiết lộ vài điều bất ngờ. Tôm tích ăn các loài vỏ cứng như cua và con trai. Nó dùng càng để đập vỡ vỏ con mồi và thậm chí có thể phá vỡ những chiếc vỏ sò cứng nhất bằng một cú đánh cực nhanh mà chúng ta không thể nhìn thấy ở tốc độ thường. Chúng ta kéo giãn thời gian để hiểu được tại sao vỏ tôm lại nguy hiểm như vậy. Ở tốc độ này, một cái nháy mắt sẽ kéo dài 20 giây. Các nhà khoa học đo lường tốc độ của càng tôm ở khoảng 23 km trên giây, cú tấn công nhanh nhất trong vương quốc động vật. Để đạt tốc độ này, càng tôm trải nghiệm 8.000 gram đáng kinh ngạc và tấn công con ốc với một lực tương đương hơn 100 lần so với trọng lượng cơ thể của tôm. Nhưng vỏ tôm không bị phá vỡ bởi tác động này, nhưng nó sẽ vỡ tan do bong bóng khí. Khi một bong bóng hình thành, cành vỏ sò sẽ tạo ra lỗ hổng, sập đổ với năng lượng đủ để tạo âm thanh lớn, và đôi khi là cả tia sáng. Một áp suất chân không lớn tạo ra bởi sự sập đổ này đập tan các vỏ cứng nhất thành từng mảnh. Bằng cách làm chậm thời gian như thế này, chúng ta có thể thưởng thức thế giới tự nhiên theo nhiều cách mới đầy thú vị. Cá sồng là loài cá ăn thịt lớn nhất ở các con sông vùng nhiệt đới. Chúng lượn lờ dưới mặt nước tìm kiếm côn trùng, ếch hay bò sát trên các nhánh sông.
Và khi nhìn thấy con mồi, một con cá sòng lớn có thể nhảy cao 2 mét với độ chính xác hoàn hảo. Nhưng giải thưởng cho loại cá chính xác nhất là của cá cung thủ. Loài cá này cũng săn mồi trên mặt nước. Nó không thể nhảy cao, nhưng có một cách đớt mồi hiệu quả hơn nhiều. Nó có thể bắn nước với độ chính xác cao và bắn côn trùng xa gần 2 mét với đủ lực để hạ gục con mồi. Hành động này phải được làm chậm lại hơn 100 lần trước khi các nhà khoa học có thể biết cá cung thủ làm điều này như thế nào. Đầu tiên nó đứng ngay phía dưới con mồi để giảm sự sai lệch qua mặt nước. Sau đó nhắm mục tiêu. Cá cung thủ không thể di chuyển mép của chúng, vì vậy nó nhắm mục tiêu bằng cách thẳng cơ thể. Lưỡi được tạo hình để hình thành đường rãnh ngược với vòng miệng như nòng súng trường, và sự co bóp mạnh của cơ mang tạo lực cho cú bắn. Cá mặt quỷ dùng kỹ thuật ngược lại, đột ngột mở to miệng tạo ra lực hút mạnh, đủ để hút bất cứ thứ gì bơi gần đó. Tắc kè hoa cũng là loài nguy hiểm và cực nhanh. Và nó phải như vậy. Sự phản xạ của con mồi cũng nhanh như vậy, với cú nhảy chịu tải bằng lò xo để thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng lưỡi của tắc kè hoa nhanh hơn và quá nhanh khi nó dùng riêng lực ở cơ. Phân tích ở tốc độ cao cho thấy gốc lưỡi được quấn trong các sợi đàn hồi được kéo giãn chậm bằng cơ. Sau đó tắc kè hoa thả sợi đàn hồi ra, thè lưỡi ra ngoài giống như cách cá cung thủ thả mũi tên. Nhưng lưỡi của tắc kè hoa không phải là nhanh nhất. Một số con cóc còn nhanh hơn. Bây giờ chúng ta nhìn thấy và bây giờ chúng ta không nhìn thấy nữa. Tua chậm quá trình này lại 100 lần cho thấy cóc có một bí quyết nhỏ. Cũng như được tải bằng lò xo, lưỡi của nó được nối ở trước miệng và vụt ra để vồ lấy bữa ăn đi ngang qua. Trong phòng thí nghiệm, loài cóc ở sông Colorado có vẻ có chiếc lưỡi nhanh nhất, từng được đo lường nắm giữ kỷ lục thế giới cho đến gần đây. Hiện giờ vị trí của nó đã bị cướp đi bởi một con kỳ nhông. Chiếc lưỡi bật mạnh nhất hành tinh nhắm trúng mục tiêu chỉ trong 7/1000 giây. Ảnh chụp tốc độ cao tiết lộ cho chúng ta nhiều điều về thế giới tự nhiên. Nhưng các nhà khoa học dùng thuật chụp ảnh để ngưng động thời gian ngay khi thuật chụp ảnh được phát minh ra.
Một trong những nhà tiên phong là Edward Muybridge vào năm 1877. Ông ta muốn biết liệu một con ngựa đen phi có thể hoàn toàn ở trên không, một điều bình thường không thể thấy. Để xác định, Muybridge lắp đặt một chuỗi 24 máy ảnh. Mỗi máy ảnh bấm một nút, một phần giây sau khi máy bên cạnh chụp. Và ông cho thấy, khi đang phi, cả 4 chân của ngựa đều rơi xuống đất. Muybridge chỉ xem chúng là các tấm hình tĩnh, nhưng một chuỗi ảnh tĩnh tạo ra một bộ phim. Chỉ vài năm sau khi thí nghiệm của Muybridge, các bộ phim như vậy trở thành mốt, lấy cảm hứng từ trong tất cả các thứ, một cái hắt xì. Vào thập niên năm 1890, Thomas Edison ghi lại một người đàn ông gọi là Fred Ott với hành động hắt xì có thể được nhìn rõ trong các phát minh của Edison, máy hoạt ảnh. Trong thiết bị này, hình ảnh được chiếu liên tiếp đủ nhanh để nối chúng thành một ảnh động duy nhất. Các thiết bị làm mờ ảnh tĩnh trở thành các bộ phim nổi bật trong một thời gian dài. Ví dụ như thiết bị zoetrope được phát minh vào những năm 1830. Các phát minh này hiệu quả vì chúng ta không thấy các hình ảnh riêng biệt trên một tần số nhất định. Nhưng Edison không dừng lại ở đó. Lấy ý tưởng từ cái hắt xì của Fred Ott, bộ phim đầu tiên có bản quyền, công nghiệp điện ảnh thực sự thành công vào cuối thế kỷ 19, khi Edison quay lại các hình ảnh cuối cùng của miền Tây hoang dã. Điệu nhảy ma quái của bộ tộc Cheers và nụ hôn trên phim đầu tiên gây náo động khi được trình chiếu. Các thiết kế máy quay cải thiện nhanh chóng và các cách tốt hơn để chiếu phim, đồng nghĩa với việc nhiều khán giả có thể xem phim cùng lúc. Và các máy quay mới hơn có thể ghi hình với tốc độ nhanh hơn, làm chậm thế giới lại để giải trí và giáo dục. Trong thời đại số, máy quay không cần phim. Máy quay này ghi lại các hình ảnh với 10.000 khung hình trên giây, và vì vậy làm chậm thời gian khoảng một hệ số 400 khung hình trên giây. Muybridge sẽ vui mừng và ngạc nhiên khi thấy thế giới như thế này. Dù Muybridge không cần xem hình ảnh là phim, hình ảnh tĩnh ông tạo ra có thể làm thành mạch phim rất ấn tượng trong thời đại của ông. Ông cũng là người đầu tiên nhận ra làm chậm hay ngưng động thời gian có thể hé lộ các bí mật về thế giới. Ngày nay, có các máy quay có thể làm chậm thời gian nhiều hơn 1 triệu lần. Quan trọng trong việc hiểu được điều gì xảy ra đối với tốc độ cực cao. Năm 2003, thảm họa tấn công chương trình tàu con thoi của NASA. Sau một nhiệm vụ có vẻ bình thường, tàu con thoi Columbia tái nhập vào khí quyển. Trên bầu trời Nevada, tàu con thoi Columbia cực nóng như sao kim khi cú va chạm đốt nóng lớp vỏ ngoài. Vài phút sau, trên bầu trời Texas, nó vỡ tan. Fido, when are you expecting tracking? 1 minute ago, flight. GNC flight. Flight GNC. Cú sốc làm câm lặng trung tâm điều khiển nhiệm vụ vốn huyên náo. Nhưng chuyện gì đã xảy ra?
Phát lại máy quay tốc độ cao thường để giám sát việc cất cánh. Các nhà khoa học ở NASA thấy một miếng bọt nhỏ rơi ra và làm thủng cánh tàu. Nhưng một miếng bọt mềm gây thiệt hại đến mức nào? Các nhà khoa học ở NASA bắt đầu tìm hiểu. Họ đốt một khối bọt tương tự ở đầu tàu con thoi và quay lại tác động bằng máy quay tốc độ cao mới nhất. Kết quả rất đáng kinh ngạc. Khi tàu không gian đạt tốc độ khủng khiếp, khối bọt hoạt động như một viên đạn súng thần công. Một cú đánh sượt qua cũng có thể xé toạc lỗ hở. Với thông tin này, các nhà khoa học NASA có thể thiết kế lại các bộ phận quan trọng của tàu con thoi. Và 3 năm sau, tai nạn của tàu Columbia và phi hành đoàn, một tàu con thoi khác rời bệ phóng ở Florida để trở vào không gian. Mỗi cú phóng hiện nay được giám sát bởi nhiều máy quay tốc độ cao. Sự an toàn của các chuyến đi vào không gian phụ thuộc vào khả năng điều khiển thời gian này. Vì có thể làm chậm thời gian, chúng ta có thể phân tích các sự việc tốc độ cao như vậy một cách chi tiết. Nhưng các kỹ thuật tương tự này còn hé lộ thế giới đẹp vượt qua cả nhận thức của chúng ta như thế nào. Nhưng có một cú nổ rất nhanh đối với cả máy quay nhanh nhất. Hàng trăm triệu màn trình diễn pháo hoa có thể xảy ra trong chớp mắt. Chúng được tạo ra bằng các hạt cháy như proton và chạm vào nhau để phá vỡ ra và xem chúng chứa gì. Một vài hạt cơ bản được tạo ra bởi sự nổ này tồn tại trong thời gian rất ngắn, khoảng 1/10 của 1/1 tỷ của một giây. Và các hạt proton gốc va chạm càng mạnh thì kết quả càng choáng ngợp. Đây là máy gia tốc hạt ở CERN, hay nó sẽ là máy gia tốc hạt khi được hoàn thành. Một đường hầm dài cắt ngang qua đá cứng sâu dưới biên giới Pháp và Thụy Sĩ. Ở bên trong, một ống dài 27 km, bao quanh bởi các nam châm siêu dẫn, sẽ có các hạt proton va chạm với nhau với lực lớn nhất từ trước đến nay. Vài nhà khoa học nghĩ rằng các hạt proton sẽ va chạm với đủ năng lượng để tạo ra lỗ sâu, các khe hở trong không, thời gian cho phép các phân tử đi tới hay lui lại trong thời gian, phá vỡ các giới hạn cơ bản trong nhận thức về thời gian. Một proton chỉ mất 1/10.000 giây để đi khắp ống này trong quá trình băng qua Pháp và Thụy Sĩ nhiều lần.
Khi va chạm, chúng sẽ đạt đến 99,9999% tốc độ ánh sáng. Và tốc độ ánh sáng là tốc độ giới hạn cơ bản trong vũ trụ. Không có gì có thể nhanh hơn hay nó có thể không. Ở các tỷ lệ nhỏ này, vũ trụ là một nơi rất kỳ quặc. Một phân tử có thể va phải rào cản và xuất hiện tức thời ở bên kia. Một thứ được biết đến là đường hầm lượng tử. Bây giờ các nhà khoa học gửi sóng cực ngắn qua một rào cản dài 12 cm với tốc độ nhanh hơn tốc độ ánh sáng, và tín hiệu của chúng mang thông tin. Nó được mã hóa bằng một tròn bản giao hưởng thứ 40 của Mozart. Những sự kiện này diễn ra quá nhanh, đến nỗi nếu chúng ta làm chậm thời gian, đủ để chứng kiến cuộc đời của chúng ta sẽ kéo dài hàng tỷ năm. Phần lớn thế giới bị che giấu vì nó xảy ra quá nhanh. Trong một nháy mắt, một con ruồi đập cánh 20 lần. Một con khỉ nhông có thể bắt được mồi cho bữa tối. Và hàng triệu màn trình diễn phân tử pháo hoa cơ bản có thể xảy ra. Nhưng các sự việc diễn ra quá chậm để chúng ta nhìn thấy cũng có thể được hé lộ bằng công nghệ hiện đại. Quan sát việc gì xảy ra khi chúng ta tăng tốc thời gian hơn nữa là phần 2 trong chuyến hành trình này. Nhưng các sự việc diễn ra quá chậm để chúng ta nhìn thấy cũng có thể được hé lộ bằng công nghệ hiện đại. Quan sát việc gì xảy ra khi chúng ta tăng tốc thời gian hơn nữa là phần 2 trong chuyến hành trình này. Thế giới thực vật thay đổi chậm hơn nhiều so với thế giới của chúng ta. Vì vậy chúng ta cần tăng nhanh thời gian để xem chúng sống thế nào. Giống như chúng ta thực vật cũng nhận thức về thời gian. Chúng đo lường thay đổi độ dài của ngày quanh năm. Điều đó cho chúng biết khi nào hoa nên nở. Viewed like this, cities change and grow before our eyes. Và vài loài cây chỉ nở vào thời gian nhất định trong ngày. Mỗi bông hoa điềm điềm nở vào buổi sáng và tàn vào buổi chiều. Thế giới thực vật có vẻ thanh bình hơn thế giới của con người khi được quan sát ở tốc độ này. Theo cặp độ ngày, tháng, năm, các mẫu hình mới rõ nét lên trong thế giới tự nhiên.
The spinning of the Trái Earth đất does quay more quanh than trục just tạo create ra day ngày and và night. đêm. The Earth, Sun, Khi quay, and Moon mặt are trời và locked mặt in trăng their mọc swirling và dance lặn by khi nhìn từ gravity. trái đất. The gravity of both Ngay cả trong Sun thế and giới Moon công nghệ exert a hiện pull đại, on our planet. cuộc sống của chúng ta vẫn thắt But chặt only với các mô hình water tự is nhiên free này. to respond to this Vòng quay force. của trái đất không chỉ So, tạo ra as ngày the và Earth đêm. turns beneath them, Trái đất, the mặt gravitational trời pull và of mặt Sun trăng and Moon bị khóa trong causes vòng xoáy tides do to trọng lực. rise and fall. Trọng lực của cả mặt trời và mặt trăng gây lực hấp dẫn lên hành tinh này, nhưng chỉ có nước là tự do phản ứng lại One cực of the này. biggest tides of Vì all vậy, occurs khi trái đất here, quay ở dưới lực around hấp the dẫn của mặt southwest trời coast và of mặt England, trăng, where the khiến thủy water triều can dâng rise lên more và than rút 10 xuống. meters. The dance of Earth, Hình dáng của Moon lưu vực and đại Sun dương ảnh is a hưởng thời gian complex và one. độ cao thủy triều. Roughly every 28 Một trong những các dòng thủy triều lớn nhất xảy ra ở đây, quanh bờ biển Tây Nam nước Anh, nơi nước có thể dâng lên hơn 10 and a mét. different amount is lit by the sun. Over this lunar month, Điều the nhảy của moon trái goes đất, from mặt full trăng và mặt trời to rất new phức tạp. and back to full again. Khoảng mỗi And this 28 ngày, changing mặt relationship trăng hoàn of the thành quỹ sun đạo and quanh moon trái đất. also affects the height of the tide. Vậy nên mỗi When đêm the sun nó and mọc moon ở một line nơi up, khác when the moon và một is phần either khác new được or mặt trời full, chiếu the sáng. tides are higher. Spring tides. And when sun and moon are at right Trong tháng angles to âm each lịch other, này, mặt when the trăng moon từ trăng appears tròn half thành lit, trăng non the tides và are lại thành smaller. trăng tròn. Neap tides. Some creatures Mối liên hệ contract thay đổi these này giữa tides. mặt trăng và mặt trời cũng ảnh Horseshoe hưởng đến crabs chiều have cao của followed thủy the triều. moon's cycles for several hundred million years. Và khi mặt They lay trời và their mặt eggs trăng on the thẳng beach hàng, out of reach of predatory khi mặt fish. trăng non hoặc But only tròn, crawl out thủy of the triều water sẽ to cao spawn hơn, around the gọi spring là nước tides. lớn. This Và means khi mặt their trăng eggs mùa will be hè ở safely các góc buried ban in the đêm, sand thì khi đó until the mặt next trăng spring sáng một tide nửa, washes thủy them out. triều sẽ thấp hơn, gọi là nước ròng. These monthly cycles of the moon Và sinh vật are có also thể phát hiện important sự to thay us. đổi này. Cua We may móng have spent a ngựa đi lot theo of chu time kỳ của mặt working out trăng how to từ measure hàng triệu năm. seconds, minutes, Chúng để and trứng trên bờ hours biển cách accurately. xa cá săn But mồi we've also và chỉ bò taxed ra our khỏi brains nước over để how đẻ to trứng measure khi months nước and lớn. years. Because of the Nghĩa là complex trứng sẽ được chôn relationship an toàn between trong sun, cát moon, cho đến and khi earth, đợt nước lớn kế developing tiếp rửa calendars trôi has đi. been, and still is, fraught with problems. Some calendars are based on the moon's cycle. Chu kỳ hàng tháng của For mặt trăng example, cũng quan the trọng với Islamic chúng ta. year is 12 Chúng ta có lunar thể dành nhiều months, thời gian tìm each cách month đo lường starting chính xác with the giây, rising phút of the và crescent giờ, moon. nhưng cũng đặt ra thêm một This nhiệm is vụ the khó calendar về used cách to đo lường determine tháng và năm. religious festivals and events. Other calendars, such as the Vì mối quan hệ Gregorian phức tạp calendar giữa mặt used by trời, the mặt Western trăng world và since trái đất và 1582, việc tính lịch are based đã on và our đang gặp yearly nhiều khó journey khăn. around the sun. Một vài loại lịch dựa vào chu kỳ của mặt trăng, ví dụ như lịch Hồi giáo có 12 The tháng âm cycle lịch. of the seasons. The Earth is tilted Mỗi on tháng its bắt đầu từ axis, khi so trăng lưỡi liềm as it mọc. orbits the sun, Đây là lịch sometimes dùng để the quyết định northern các lễ hội hemisphere và sự faces kiện towards tôn the giáo. sun, creating summer, and at other times it faces away,
creating winter. Các loại lịch khác như lịch Gregory dùng bởi phương Tây từ năm 1582 dựa vào chặng đường hàng năm quanh thế giới. Các loại lịch đó nên được đồng nhất với nhịp điệu hàng năm của hành tinh, chu kỳ các mùa. Trái đất nghiêng trên trục, vì vậy khi đi vào quỹ đạo quanh mặt trời, đôi khi bán cầu Bắc đối diện với mặt trời tạo ra mùa hè, và khi khác nó hướng đi khỏi mặt trời tạo ra mùa đông. Lịch dự đoán mùa rất quan trọng trong hàng thiên niên kỷ này. Chúng cho chúng ta biết khi nào nên trồng cây, nhưng lịch âm và lịch dương không đồng bộ. Lịch Hồi giáo lệch 11 ngày trong một năm so với lịch Gregory. Tuy nhiên, lịch Do Thái kết hợp các chu kỳ của mặt trời và mặt trăng. Mặc dù đôi khi nó cần thêm một tháng để thực sự hiệu quả. Mặt trời và mặt trăng đồng bộ trong chu kỳ dài hơn, nhưng để thấy điều này xảy ra, chúng ta phải chờ đến hơn 19 năm. Trong chu kỳ này, vị trí của trăng tròn ở một thời gian cụ thể vào ban đêm thay đổi tương quan với các định tinh, nhưng mỗi 19 năm nó trở về cùng vị trí. Đây là chu kỳ Meton của mặt trăng, và vì lịch Do Thái kết hợp chu kỳ mặt trăng và mặt trời, nó cũng lặp lại chu kỳ Meton. Chu kỳ Meton cũng gồm các tuần hoàn phức tạp. Quyết định ngày lễ Chủ nhật phục sinh, vì lễ phục sinh liên kết với chu kỳ của mặt trăng và mặt trời, là ngày Chủ nhật đầu tiên sau lần trăng tròn đầu tiên, sau tiết xuân phân. Nhìn từ khía cạnh thời gian này, thế giới thay đổi theo nhiều cách đáng ngạc nhiên. Kỳ ướt và khô sẽ phủ lên bức tượng này một lớp gỉ đồng màu xanh đẹp, hình thành khi các tinh thể phát triển và nở hoa như một khu vườn thu nhỏ. Nhưng chúng ta đang thấy thời gian trôi nhanh hơn. Các tinh thể này mất khoảng 20 năm để phát triển như thế này. Khi nhận thức về thời gian của chúng ta mở rộng thành các chu kỳ dài hơn, không chỉ có các cảnh vật thu nhỏ thay đổi trước mắt chúng ta, trên quy mô hàng chục nghìn năm bản chất của hành tinh thay đổi hoàn toàn. Và đó là do trái đất lắc lư trên trục, tạo cho chúng ta một chuyến đi chóng mặt quanh mặt trời. Hình dạng quỹ đạo của trái đất cũng đa dạng trong giai đoạn 100.000 năm. Và hướng của trục trái đất thay đổi trong giai đoạn 23.000 năm, như một chuyển động theo quán tính quay tròn chậm. Nếu tăng tốc sự rung lắc này, chúng ta có thể thấy rằng góc của trục trái đất cũng thay đổi mỗi năm 41.000 năm. Sự kết hợp của tất cả các chu kỳ này nghĩa là có những khi bán cầu Bắc nhận ít hơi nóng từ mặt trời hơn, khiến đỉnh băng ở địa cực phát triển. Khi sự rung lắc kết hợp để đốt nóng địa cực lần nữa, các đỉnh băng này sẽ tan ra. Chu kỳ dài này gọi là chu kỳ Milankovitch, hình thành lịch sử loài người trong hàng trăm ngàn năm khi các kỷ băng hà đến và đi.
Với mỗi sự chuyển động của các dải băng, môi trường sống thay đổi, rừng thành bụi rậm, sau đó thành lãnh nguyên. Khi nhận thức của con người mở rộng trong hàng triệu năm, không chỉ có môi trường sống là thay đổi, các lục địa đang chuyển động không ngừng trên bề mặt hành tinh, bồi đắp với tốc độ như móng tay mọc. Thái Bình Dương đang thu hẹp lại quanh bờ khi lớp vỏ đại dương biến mất dưới các lục địa tạo ra núi lửa. Khi thời gian ở tốc độ này, cả vành đai Thái Bình Dương sáng rực với sự phun trào của núi lửa. Bây giờ đã rõ vì sao nó được gọi là vành đai lửa. Và đâu là nhận thức về thời gian lâu đời nhất? Không gì là bất biến. Toàn bộ vũ trụ đang đắm chìm trong điệu nhảy. Sử dụng các siêu máy tính mạnh mẽ, chúng ta có thể dự đoán các bước trong điệu nhảy này. Thiên hà, dải ngân hà sẽ va chạm với chòm sao gần nhất, sao Tiên Nữ. Phần lớn thiên hà là không gian, không chắc các tinh cầu sẽ va chạm. Nhưng qua hàng tỷ năm, trọng lực sẽ kéo các tinh cầu thành các kiểu hình mới, và cuối cùng là thành một thiên hà mới, kết hợp mà các nhà khoa học gọi đó là Milky Way. Đó là một sự mô phỏng chính xác, điều có thể sẽ diễn ra, mặc dù hiện tượng đẹp đẽ này sẽ mất hàng tỷ năm để xảy ra. Vậy có giới hạn nào về việc chúng ta có thể mở rộng nhận thức về thời gian đến đâu không? Một số nhà khoa học nghĩ vũ trụ sẽ giãn lỏng vật chất và năng lượng sẽ giãn mỏng đến nỗi bất cứ điều gì xảy ra sẽ ở trong khoảng thời gian hàng nghìn tỷ năm. Và có thể vũ trụ ít năng lượng và chậm chạp này sẽ tự đào hầm thành trạng thái năng lượng thấp trong chân không lượng tử, biến mất. Có lẽ một vũ trụ mới với các định luật khác về thời gian và không gian sẽ xuất hiện một quốc độ mới với một câu chuyện khác để kể lại. Nhưng đó là một nơi vượt trên hiểu biết của nhân loại. Vào năm 1970, William Blake viết, nếu những cánh cửa của nhận thức được thanh tẩy, con người sẽ thấy mọi thứ như bản chất của nó vốn là vô hạn. Từ khi William Blake viết các dòng này, công nghệ đã mở ra các cánh cửa về nhận thức để cho chúng ta thấy thế giới theo cách mới và diệu kỳ.